chào và cảm ơn quý vị và các đồng chí đang theo dõi chương trình Quốc phòng toàn dân. Chương trình kỳ này có những nội dung sau. Kết quả thực hiện công tác tham mưu chính trị hậu cần kỹ thuật trong 6 tháng đầu năm 2019. Cập nhật kiến thức quốc phòng an ninh cho đối tượng 3. Trung đoàn Bộ binh 320 kiểm tra kỹ thuật chiến thuật có bắn đạn thật cho cán bộ chiến sĩ. 169 em học sinh tham gia chương trình học kỳ quân đội năm 2019. Bộ đội biên phòng Đồng Tháp đẩy mạnh công tác phòng chống buôn lậu qua biên giới. Thưa quý vị và các đồng chí, 4 cơ quan tham mưu chính trị hậu cần kỹ thuật vừa tổ chức hội nghị đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ 6 tháng đầu năm 2019. Trong 6 tháng đầu năm, 4 cơ quan đã tham mưu cho Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh thực hiện công tác quốc phòng quân sự địa phương đạt nhiều kết quả thiết thực. Nổi bật là nhiệm vụ huấn luyện, diễn tập có nhiều đổi mới sát với thực tế chiến đấu. Công tác xây dựng lực lượng dân quân đạt yêu cầu rộng khắp, biên chế dự bị động viên theo hướng gọn địa bàn, đúng chuyên nghiệp quân sự. Tiến hành có hiệu quả công tác đảng, công tác chính trị trong các nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ có bản lĩnh chính trị vững vàng, trách nhiệm cao, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, đảm bảo tốt công tác hậu cần, kỹ thuật cho các hoạt động của lực lượng vũ trang tỉnh. Trường Quân sự tỉnh vừa tổ chức cập nhật kiến thức quốc phòng an ninh cho 200 cán bộ lãnh đạo cấp huyện và các cơ quan ban ngành tổ chức chính trị xã hội. Qua 2 ngày học tập, các học viên được cập nhật các nội dung về đường lối quân sự quốc phòng của Đảng, chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước về quốc phòng và an ninh, công tác quản lý nhà nước về quốc phòng và an ninh ở địa phương, những nội dung mới về xây dựng khu vực phòng thủ. Qua đó, giúp học viên vận dụng có hiệu quả trong công tác lãnh chỉ đạo và tham mưu thực hiện nhiệm vụ quốc phòng quân sự ở cơ quan đơn vị địa phương, góp phần xây dựng khu vực phòng thủ ngày càng vững chắc. Thưa quý vị và các đồng chí, nhằm kiểm tra đánh giá kết quả huấn luyện, rèn luyện của cán bộ chiến sĩ, Trung đoàn Bộ binh 320 vừa tổ chức kiểm tra kỹ thuật chiến thuật có bắn đạn thật cho cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn Bộ binh 1 và tiểu đoàn Bộ binh 502 tại trường bắn Chi Lăng, tỉnh An Giang. Nội dung kiểm tra gồm các bài bắn kỹ thuật ngày và đêm súng AK-47, súng B-40, B-41, M-79, đại liên, trung liên, cối 60mm, chiến thuật trung đội bộ binh làm nhiệm vụ đột kích phòng ngự. Đợt kiểm tra giúp cho cán bộ chiến sĩ biết cách xử trí các tình huống, biết tổ chức hiệp đồng chiến đấu chặt chẽ giữa các phân đội. Đơn vị hoàn thành tốt nội dung kiểm tra, đảm bảo an toàn về người và vũ khí, trang bị. Từ ngày 8 đến ngày 15 tháng 7, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tỉnh Đồng Tháp phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự và Sở Giáo dục Đào tạo tổ chức chương trình học kỳ trong quân đội cho 169 em học sinh cấp 2 và cấp 3 với chủ đề Đi để rèn luyện, đi để trưởng thành. Các chiến sĩ nhí được tìm hiểu về môi trường sống trong quân đội, huấn luyện các tư thế vận động chiến trường, điều lệnh đội ngũ, kỹ năng sống và hoạt động xã hội, giúp các em hiểu biết thêm về truyền thống quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng, nâng cao tính tự giác, xây dựng nếp sống văn minh và tinh thần kỷ luật cao, biết vượt qua khó khăn, phấn đấu vươn lên trong học tập. Thưa quý vị và các đồng chí, những tháng đầu năm nay, Bộ đội Biên phòng Đồng Tháp đã tổ chức nhiều hoạt động nhằm đảm bảo an ninh trật tự khu vực biên giới. Nổi bật là các đồn đã tham mưu kịp thời cho Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, lãnh đạo chỉ đạo, phối hợp với các ngành có liên quan, tuần tra, mật phục, bắt giữ và xử lý nhiều vụ buôn lậu qua biên giới, góp phần ngăn chặn, triệt phá các điểm nóng về buôn lậu, vận chuyển hàng cấm trên địa bàn biên giới. Trong chương mục Quốc phòng toàn dân kỳ này, xin được phản ánh về công tác phòng chống buôn lậu của Bộ đội Biên phòng tỉnh Đồng Tháp. Đây là vụ buôn lậu với quy mô lớn mà đồn biên phòng Bình Thạnh, thị xã Hồng Ngự đã phối hợp với đội đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy, Bộ đội Biên phòng tỉnh bắt được tại khu vực cột mốc phụ 234, cửa khẩu Mộc Rá, thuộc xã Tân Hội, thị xã Hồng Ngự. Tang vật thu giữ trên 5.000 gói thuốc lá ngoại các loại được vận chuyển bằng xuồng máy về chợ Hồng Ngự tiêu thụ. Từ đầu năm đến nay, các đồn biên phòng đã bắt được trên 100 vụ buôn lậu, đã tạm giữ hàng chục ngàn gói thuốc lá ngoại, hàng trăm bao đường cát, gạo, bia rượu. Tổng trị giá hàng hóa gần 600 triệu đồng. Để mà đấu tranh có cái hiệu quả thì thứ nhất là chúng tôi phải bố trí sử dụng cái lực lượng đấu tranh phòng chống buôn lậu trên địa bàn này nó hợp lý. Thứ hai là tổ chức cái lực lượng nắm tình hình, nghiên cứu đánh giá tình hình địa bàn để mà bố trí cái sử dụng lực lượng làm sao cho hợp lý và đấu tranh có hiệu quả. Thì cán bộ chiến sĩ cũng đã phát huy được mọi cái khả năng cũng như là phối hợp chặt chẽ với cái lực lượng của đội đặc nhiệm phòng chống tội phạm và ma túy của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh để như vậy tổ chức triển khai cái lực lượng tuần tra, mật phục
rồi là bố trí sử dụng lực lượng đánh bắt trong cái năm qua thì có hiệu quả. Để thực hiện tốt công tác phòng chống buôn lậu, thời gian qua các đơn vị biên phòng xây dựng nhiều kế hoạch nghiệp vụ, tập trung lực lượng, tăng cường trinh sát, nắm chắc địa bàn, nắm chắc quy luật tập kết trung chuyển hàng hóa, từ đó có biện pháp đấu tranh hiệu quả từ bên kia biên giới. Ngoài ra, các đơn vị đấu tranh ngăn chặn hiệu quả với các loại tội phạm, làm tốt công tác bám sát, phân loại đối tượng, phối hợp với địa phương xử lý tốt các vấn đề phát sinh trên khu vực giáp biên. Đặc biệt, thời gian qua, phát huy vai trò thế trận lòng dân, lực lượng biên phòng tích cực vận động tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật sâu rộng đến nhân dân ý thức cùng tham gia tố giác tội phạm, không tiếp tay cho buôn lậu. Anh em trạm thì nói chung là cũng thường xuyên cũng bảo vệ cho bà con cũng như sớm về ở đây dân biên giới mà ở cho ổn định, có gì xảy ra thì mình báo không. Thì mình cũng nắm bắt cái tình hình đó, biên giới có biên buôn lậu qua thì báo cáo cho biên phòng hay là ấp để xử lý. Cái ranh giới này cũng nhờ ở đây nhân dân với biên phòng đó, thì nó cũng im, không có gì xảy ra. Do làm tốt các mặt công tác vận động tuyên truyền cùng sự ủng hộ của địa phương và nhân dân, nên việc phòng chống buôn lậu biên giới của Bộ đội Biên phòng Đồng Tháp những tháng đầu năm đạt hiệu quả cao. Theo lãnh đạo Bộ Chỉ huy Biên phòng Đồng Tháp, những tháng cuối năm, nhất là mùa nước nổi, tình hình buôn lậu sẽ còn diễn biến phức tạp. Biên phòng tiếp tục tăng cường lực lượng bám địa bàn, tuần tra kiểm soát, phối hợp với địa phương và nhân dân thực hiện tốt công tác phòng chống buôn lậu trên địa bàn biên giới, góp phần làm giảm tình trạng buôn lậu, gian lận thương mại đến mức thấp nhất trong thời gian tới. Chương trình Quốc phòng toàn dân kỳ này đến đây xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt. Hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.